Here we go, let's try the A5 Wagyu right here. Man, it looks amazing. It looks so marble. Falling apart right now. Ooh, I'm gonna dip it in this egg sauce here. Man, it is so soft, it's butter soft. I mean, it's extremely fatty too, it falls apart in your mouth. Wow, you don't need any teeth. Absolutely amazing, wow. I'm gonna try the salmon first. I mean, just look at this beauty. Dip, here we go. Ngon quá. Của mẹ. It's so fatty, so tender, so fresh. I mean, the quality is absolutely top notch. So good. Next one is this scallop right here. Dip it in this wasabi soy sauce again. Ngon quá. Trời ơi, cái sò điệp ngon thế. Cái này thì em nướng sẽ lót hành bên dưới cho mình đó, để nó không bị dính cái miếng cá ngừ vô cái miếng lọt than đó nha. Rồi, cảm ơn. Nướng thì khi nào nó thơm vậy mùi cá lên nó mình lọc không à. Nướng khoảng bao nhiêu lâu ha? Bao nhiêu phút? Cái này tùy cái than, nó khoảng hơn 2 phút á. Rồi, ok, cảm ơn. Ăn tái được rồi, đừng ăn chín quá. Dạ, đúng rồi, cảm ơn em. So my dad and mom are complaining how the bite is so small. I mean, they have eaten everything. They've eaten, all kind of classy food, fancy food, but yeah, but they still cannot. But they still don't like, the little bite. Đúng rồi, cái nước súp này mẹ ở nhà nấu cá chan còn ngon hơn. This looks amazing. I cannot wait. Next, I'm gonna try the clam here. Dip, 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 dip. Fantastic. Wow. We still have a whole lot more coming. This is the maguro here. This is the bluefin tuna. Grill over charcoal right now. I mean, I just told my parents about how special the charcoal is. It's smokeless. It's odorless, but it's still, yeah, it's odorless, but it smells a little bit. It's really fragrant. It's really, really cool. Tăng vị béo, ăn thấy như là nó rất là mềm, tan trong miệng luôn. Còn cái A3 nó sẽ ít cái bơm cảm thạch hơn, thì ăn nó sẽ không béo bằng anh ăn. Nhưng làm sao để biết được nó là thịt? Và giá cả sao em? Cái giá của A5 mình sẽ đắt hơn A3, với lại chất dinh dưỡng, nồng độ dinh dưỡng nó nhiều hơn nữa. Khoảng bao nhiêu ký? Ký em không rõ nữa, còn cái em nhớ là bọc Kobe á là cũng vậy nè, là phải 19 triệu một ký. Còn mình coi là set này là khoảng 160 gram. Thì nói chung là nhìn đó là nó cứ cẩm thạch ra nó nát, cái vân mỡ nó cứ nát bét ra vậy. Nha, này là sốt ra lít này nó sẽ chua ngọt, này sốt teriyaki nó sẽ thuần vị ngọt luôn anh. Còn đây là sốt táo nó sẽ vị ngọt ít chua. Sốt táo. Thế hai cái loại bò này ở đây là như thế nào? Là giống nhau anh, tại vì em đi coi hai bên á. Rồi. Cái này là bên em đã khè sơ bên chính, nướng ấp bên ngoài thôi. Rồi. Còn nó sẽ sống bên trong, mình sẽ nướng lại cái mặt này khoảng một mặt khoảng 45 giây thôi. Mình nướng nó vừa tái, ăn nó sẽ ngon hơn là nướng chín kỹ á. Thế à? Để em nướng cho mình. Rồi, thế nướng cho bố mẹ ăn trước đi. Vâng ạ. Cho bố nhìn cái miếng, bố nhìn cái miếng cái vân cẩm thạch đó, cái vân mỡ. Tháo kính ra cho rõ. Mình nhắc cho nó không bị dính bò. Rồi chỉ nướng mấy giây thôi. Dạ đúng rồi, một khoảng 5 giây thôi. Mình đảo vào nhìn được rồi. Ok,
parents are not impressed. They're like, still beef, man. Rồi, chấm vào cái gì? Với tỏi với lại sốt nha bác. Có 5 giây, đây là tích tắc là 5 giây. Đúng rồi. Từ bố chấm vào đây bố ơi. Dạ, Không, bố thử một miếng không chấm đi. Cho có hương vị như thế nào. Em lại nè. Rồi, cảm ơn em. Okay, let's try this A5 Wagyu. My parents are not impressed. Put it in the sauce here. Here we go. Trời ơi, nó mềm. Bố mẹ thấy thế nào? Nói chung là ngon. Nhưng mà nhiều nước ha. Cho nhiều nước thế. Cắn cái nó ướt nước nha. Nó có cái mềm, nó có cái hơi dai dai. Để có nước chưa nướng mà. Ngon quá. Extremely juicy, extremely fatty. I mean, as soon as you bite into it, it bursts into your lips. This fatty flavors. Cái đó đang nướng. 5 giây chứ là tích tắc. Đúng rồi. Tích tắc. Được rồi. Rồi, cho bố miếng đó đi. Rồi, bố chấm với cái sốt này nè. Rồi, mẹ lấy miếng đó đi. Rồi, từ từ. Nó mềm. Cái để thằng đó. Nó mềm, nó giống như ăn gan á. Mềm giống ăn gan. Nhưng mà nó có cái dai dai bên trong. Cũng được. I'm gonna try the next one. Get a little bit of this. A little bit of this salt. Dip it in this garlic sauce here. There we go. It is unfair. It is so good. Wagyu beef, man. This is A5. Top of the top. Best of the best. Here we go. Oh my god. Wow. So good. Go, let's try the grill maguro right here. Dip in this very light sauce here. Here we go. Falls apart. The texture is a little bit chewy, just tiny bit, just chewy enough. That's it. So good, so good. Có gì em giới thiệu món gì nhá? Có cái gì giới thiệu nha? Trong cái set này mình có gọi của anh là một cái lẩu bò Wagyu Suki size small size ạ. Thì anh gọi là cảm giác udon. Cái này là bò Wagyu là khi mình dùng á, mình bắt bếp lên á, nó sôi lên rồi khi bắt dùng mình sẽ nhúng cái bò vô đây. Các cũng nhúng khoảng chừng mấy giây thôi, rồi lấy ra mình chấm với lại trứng. Rồi cái trứng đó là như thế nào? Dạ trứng này thì mình hay kiểu Nhật á, là mình sẽ đập ra trên đây mình đánh đều lên, mình đánh để cho nó khoảng mấy chục vòng quá cho nó làm mềm. trắng lòng đỏ lắm luôn hả? Đúng rồi, đúng rồi. Bác ăn cái nhúng bò nhúng vô đây cho nó chín sơ. Bác nhúng vô trứng bác dùng nó sẽ tăng vị béo lên. Còn bác ăn kiểu Việt Nam mình á là bác sẽ đập ra, bác đập vô cái trứng vô cái nước suki kia luôn là nó sẽ béo cái nước lên. Còn ăn mình muốn dùng cái nào ăn nào cho Em tập cho hai cái đó ra luôn đi. Ít nước này này, cho nước nó vô đi. Look at this beauty. Này, màu này. Just look at it under the light. I mean, I can see you over there. So basically, you dip it in here, just a few seconds. Right, just like that. Dip it in this egg yolk here, and enjoy.
It's not eggy at all. If you think it tastes like it doesn't. It tastes like beef, just like the broth. It's so incredibly umami, so beautifully go together. Haha! Hey man, what a fantastic meal. That's it for this video, guys. What a wonderful experience we just had with here, with the Japanese food here in Saigon, and tonight with my family. It's just so incredible. I mean, the Japanese food is here, is thriving. It's so great. A little bit expensive, but it is what it is. That's what you get for the quality it is. And I'll see you on the next one, alright? For now, stay young, stay hungry. Bye!